Võ Tòng, gọi cho chú hai đi. Gọi chú hai trở về đây. Lão già bất đắc dĩ nói ra câu này. Ông nội nhớ chú hai. Ông nội 2 ngày nay miệng nói thầm. Chú hai sao còn chưa về? Kỳ quái, ông nội không nhắc tới chú ba, chỉ nhắc đến chú hai. Võ Tòng, con đi xem Đại Lang đi. Chú con không khỏe, chú con buồn. Con đi gặp chú ấy đi, con đưa chú con về đây. Ông già nói thế. Trong ánh mắt kèm nước mắt ngóng trông. Ôi, ông nội, ông lại thế này nữa rồi, đừng khóc nữa. Liên, sao lại vậy? Ông nội lúc nào lại như vậy? Mới 2 ngày nay thôi, vừa nhắc tới chú hai liền rơi nước mắt, nói chú hai chạy vào thành phố, bị vợ anh Võ Quân khi dễ sống không thành người. Bảo anh đi đón chú hai về. Hả? Sao em không nói với anh? Để em nói cho anh biết. Chú hai ở với con trai ruột của người ta, anh sao có thể kêu quay về được? Vì ông nội cần chú hai, đó là lý do anh phải đón chú hai về. Anh đi ngay bây giờ. Võ Tòng, vậy thì anh đi đi. Đi xe máy đến Lan Thành cũng chỉ mất 3 tiếng. Đến trưa thì đến nhà anh Võ Quân rồi. Võ Tòng cho rằng hôm nay có thể vui vẻ ở nhà một ngày, cùng vợ con và ông nội trong sân, vui đùa. 80 rồi, nhớ con trai đến nỗi phải chảy nước mắt. Ông già búp bê, ông già phải dỗ dành như một đứa trẻ 3 tuổi. Liên, chúng ta chăm sóc ông nội, nhưng ông nội tại sao phải lau nước mắt? Anh nhất định sẽ đón chú hai về. Xe máy chạy ầm ĩ. Ông nội buồn bã, có thể ngày mai sẽ lìa đời. Làm nghề kiếm tiền, trong lòng Võ Tòng cũng không phải là ưu tiên hàng đầu. Để gia đình sống thoải mái mới là điều quan trọng. Lúc này Võ Tòng đã đi đón chú hai của mình. Trong bệnh viện huyện Hoàng Nguyên, hai vợ chồng Võ Hiệp đã từ Lan Thành trở về. Hai người không đón được bố về. Hiệp ơi, Võ Tòng đã trả 3.000 tệ tiền viện phí. Bác sĩ nói chuyên gia của bệnh viện Lan Thành sắp tới rồi. Võ Hiệp cho rằng mình nghe lầm rồi. Chị vừa nói gì vậy? Là Võ Tòng đưa tới 3.000 tệ sao? Hiệp, không phải Võ Tòng mang tới, là ngân thúc của chúng ta đưa tới vào chiều hôm qua. Chú nói là tiền của Võ Tòng cho mượn. Hôm qua Võ Hiệp đến nhà Võ Quân không có nhà, không dễ gặp. Võ Hiệp mới tìm gặp bố là Võ Đại Lang, lấy 1.000 tệ, vội vã quay về bệnh viện. Hiệp, ngân thúc muốn chúng ta chủ động hòa giải với Võ Tòng. Trong khoảng thời gian này em cũng thấy chị dâu của chúng ta là con người thế nào, vẫn là đối xử với chúng ta một cách lạnh lùng, vô tâm. Chị dâu nhìn chúng ta như nhìn ăn mày. Em không thể chịu đựng được những gì cô ta nói. Nếu chúng ta còn tới vay tiền Võ Quân thì cô ta sẽ ly dị với Võ Quân. Hiệp, em không thể nào nhờ vả được Võ Quân đâu. Chị đã suy nghĩ nguyên một đêm, chúng ta nên hòa giải với Võ Tòng. Chỉ có cậu ấy mới giúp đỡ được chúng ta thôi. Không phải lần này cậu ấy cho em mượn 3.000 tệ sao? Võ Hiệp cắn môi, nước mắt tuôn rơi như suối. Chị cả nghe lọt tai rồi. Hiệp, chị nghĩ ngân thúc nói cũng có lý. Chúng ta không thể tiếp tục thù hận với Võ Tòng nữa. Tiếp tục thù hằn nhau thì có ích lợi gì chứ? Chị dâu không muốn gặp chúng ta, chê ta nghèo. Chi phí để mẹ chúng ta trong bệnh viện tâm thần không hề nhỏ, đều là Võ Quân trả. Chỉ vì điều này, hai người họ xém tí chia tay. Nếu không vì con cái, trong lời nói hôm qua của chị dâu mà em nghe được, hai người họ chắc chắn sẽ ly dị. Hiệp, em có thể hiểu được là tốt rồi. Chúng ta đi theo Võ Tòng có thể có hy vọng trở mình. Không thể làm lành được. Võ Tòng, tính tình chị cũng không phải không biết. Hôm đó hai vợ chồng em đến nhà cậu ấy, sắc mặt cậu ấy vẫn âm trầm dạ người. Nếu không có ông nội bên cạnh, cậu ấy không cho em vào nhà cậu ấy rồi. Hiệp à, ngân thúc nói, chỉ cần chúng ta viếng mộ đại bá đại nương, dập đầu nhận sai, Võ Tòng sẽ làm lành với chúng ta. Chúng ta nghe theo lời của ngân thúc được không? Thật sao? Ngân thúc nói như vậy à? Khi đứa bé khỏi bệnh, chúng ta đi viếng mộ đại bá đại nương, em cứ yên tâm. Hiệp lại cúi đầu không nói gì nữa. Bố tôi cũng có ý như vậy. Hiệp, chị em các người và Võ Tòng cứ hận thù như vậy, có ích gì chứ? Đại Lang, con gái anh bảo anh về sao anh không về? Anh có thể ở đây bao lâu? Một phụ nữ bằng tuổi anh ta, nấu ăn cho 7-8 người. Nửa tháng trước, Võ Quân đem cha ruột mình ăn bài ở chỗ này làm gác cổng, giúp đỡ người phụ nữ này làm việc. Võ Đại Lang cảm thấy một niềm vui chưa từng có trong lòng. Con dâu không cần hắn cũng không sao, cuộc sống ở đây cũng rất tốt. Hãy để dân làng nói tốt xấu trước mặt con trai. Nửa năm nay ở trước mặt Võ Tòng, mặc dù chăm sóc người già, nhưng dân làng không thể chịu đựng được. Mọi người nói con trai Võ Đại Lang không cần cha ruột nó. Võ Đại Lang là cha ruột của Võ Tòng. Giờ thì ổn rồi, cứ để bọn họ nói vớ vẩn với nhau. Tiếng xe máy bên ngoài. Võ Tòng, sao ngươi biết nơi này? Chú hai, sao cháu không biết được? Võ Đại Lang đã đoán được. Võ Tòng từ xa chạy tới đây vì cái gì? Võ Tòng, không phải là chú không muốn về. Võ Quân sắp xếp cho chú gác cổng ở đây. Con có thể giúp đỡ gì lý của con? Trời lạnh, công trình dừng lại, chú sẽ trở về. Chú hai, 1 mẫu đất lúa mì và 4 mẫu trồng rau, chú không lo liệu sao? Sao có thể mặc kệ, chú sẽ quay lại khi thu hoạch lúa mì và rau cải. Khoảng nửa tháng nữa,
Ý của Võ Đại Lang, ông ta sẽ ở đây thêm nửa tháng nữa. Tình hình hơi căng. Nghe chú hai nói giọng điệu có vẻ chán nản, không muốn quay về. Ở đây vui hơn. Con dâu ông ấy không muốn ông ấy ở cùng nhà. Hắn còn có thể vui vẻ. Người phụ nữ 40 tuổi bước ra khỏi nhà, má hồng, mắt to. Cháu trai của Đại Lang à? Đã ăn cơm chưa? Đồ ăn còn nóng đây nè. Để dì dọn cho con ăn. Hai kiếp nhân sinh duyệt vô số người. Bản lĩnh nhìn mặt ai đó, người bình thường không thể so sánh. Di Lý, cháu chưa ăn. Từ nhà đi xe máy chạy một mạch tới đây không nghỉ. Võ Tổng không giả vờ. Di Lý bưng thức ăn lên. Đồ ăn tuy không nhiều, nhưng đói thì cứ ăn đi. Đại Lang, cháu trai của ông dễ nói chuyện, dễ hầu hạ nhỉ. Làm gì, ăn gì, người phụ nữ như cô Mai. Càng ăn cơm cô ấy nấu, bạn càng yêu cô ấy. Ăn xong một bữa, Di Lý quê ở đâu? Hoàn cảnh gia đình như thế nào? Nói bóng nói gió đã biết 89 phần 10. Chú hai, chú không thể xa Di Lý được phải không? Võ Tổng cũng không thể nói không được. Võ Quân đi công trình khác, cô ấy đi chỗ khác, chú cũng quay về nhà. Chú biết ông nội còn nhắc đến chú. Nhìn Di Lý không có ở đây. Võ Tổng lặng lẽ hỏi, chú hai, cháu nghe thấy rồi. Chồng Di Lý cũng mất 10 mấy năm trước rồi. Con cái dì ấy đã lập gia đình, dì ấy cô đơn. Võ Tổng, con người cả đời không phải như vậy sao? Nuôi nấng con cái, cho con cái lập gia đình, cả đời cũng xong rồi. Chú hai, chuyện của chú vẫn chưa xong. Ông nội cháu nhớ chú, ông nội cháu đang rơi nước mắt. Hãy quay lại với cháu, ở lại vài ngày với ông nội. Chú muốn đến đây. Muốn ở với dì Lý, cháu sẽ đưa chú xuống. Võ Tổng nói gì vậy? Chú chỉ giúp Võ Quân các cổng công trình thôi. Cũng không nghĩ nhiều. Chú hai, hãy suy nghĩ về vấn đề này một cách cởi mở. Cháu trai giúp chú, ở tuổi trung niên. Đàn ông không có vợ còn hơn cả ma. Những người khác không thể cảm nhận được nó. Chú hai, chú còn không cảm nhận được sao? Võ Đại Lang quyết định cùng Võ Tổng trở về một chuyến. Thu hoạch 4 mẫu cải trắng quan trọng hơn. Võ Tổng chờ ở bên ngoài, chờ chú hai nói lời tạm biệt với dì Lý. 15 ngày bên nhau, sự dịu dàng trong lòng chú hai. Hơn 30 năm chung sống với người phụ nữ điên nhà họ Vương. Đại Lang nhận được nhiều ấm áp hơn từ dì Lý. Mấy ngày nữa Võ Tổng sẽ đưa tôi xuống. Di Lý trông, nhìn xe máy nhanh chóng rời đi. Võ Tổng, chị Hiệp của cháu hôm qua tới tìm chú, nói phải đón chú về. Chú không có về với nó. Chú đã đưa cho con Hiệp 1.000 tệ rồi. Đứa bé không sao chứ? Chú hai, chú có muốn đến bệnh viện thăm cháu ngoại không? Tốt nhất là đi xem. Thằng bé được phẫu thuật trong 2 ngày. Chú là ông ngoại, chú nên đi xem. Xe máy chạy về hướng Hoàng Nguyên. 1 giờ sau vào thị trấn. Bố ơi! Võ Hiệp nhìn phía sau là Võ Tổng, lại thản nhiên cười. Võ Tổng, cậu đến rồi. Thằng bé ổn chứ? Ca phẫu thuật của bé đã thành công. Lấy cái gì đó, bác sĩ bảo hãy chăm sóc tốt. Sẽ ổn thôi. Vừa ra không lâu, xem ra chú hai và con gái còn có chuyện muốn nói. Võ Tổng từ trong phòng đi ra, đứng ở hành lang, sắc mặt trầm xuống, lấy ra một điếu thuốc, ngón tay run rẩy. Trong đầu đều là chuyện 8 năm trước. Có thể hòa giải không? Làm thế nào để hòa giải? Võ Tổng. Phía sau Hiệp Hiệp kêu một tiếng. Hiệp Hiệp, con trai cô không sao đâu. Cô yên tâm đi. Võ Tổng, cảm ơn cậu. Võ Tổng mặt không chút thay đổi, vẫn thản nhiên hút thuốc. Chú hai muốn trông cháu một lát cũng được, con đợi. Hiệp Hiệp hiểu ra 3.000 tệ là một chuyện, đến bệnh viện thăm trẻ em là một chuyện, nhưng thù hận với cô ấy lại là chuyện khác, không tan biến chút nào. Võ Tổng, chị không xứng đáng với em. Đã 8 năm rồi hai người không qua lại. Chưa từng nghe Hiệp Hiệp nói qua một câu không xứng đáng. Hiệp Hiệp, một câu không xứng đáng là xong à? Đã quá muộn rồi, tôi không chấp nhận. Trong mắt Võ Tổng đột nhiên lửa giận, giống lên những lời này. Âm thanh lớn, ném điếu thuốc xuống đất, quay lại và ra ngoài. Hiệp Hiệp ngơ ngác nhìn bóng lưng hắn. Những điều hai chị em nói trong 2 ngày qua, xin lỗi Võ Tổng cũng vô ích. Cậu ấy không chấp nhận. Ngân Thúc nói có lý. Các chị em hẹn nhau đi viếng mộ bác trai bác gái. Quỳ xuống xin lỗi sám hối, bước ra khỏi đây. Nút thắt trong lòng Võ Tổng có lẽ sẽ từ từ cởi bỏ. Chỉ có thế thôi. Không phải vì ông nội, Võ Tổng cũng sẽ không chạy đi đón Nhị Thúc trở về. Võ Tổng lười nói thêm một câu với Hiệp Hiệp, xoay người ra khỏi bệnh viện. Ở bên ngoài, chờ chú hai thăm đứa bé ra ngoài.